Đây, mình mời mấy bạn dòm thử cái rễ của cây lan hồ điệp của mình ha. Ở trong này nữa các bạn. Đây, đó. Và đặc biệt cái này, các bạn thấy cái bộ rễ nó phát triển cực kỳ, cái chồi non của nó ra rất là dài đúng không? Đây, chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay tiếp tục tới với cái chủ đề là chăm sóc cây lan, nhằm mục đích là giúp cây lan của chúng ta phát triển với tốc độ nhanh nhất có thể. Thì mấy bạn trồng lan lâu năm thì không ai không biết đến cái chế phẩm vitamin B1 này ha. Cái này là cái hũ của mình bị xài cũng lâu rồi nên cái tem nó bị hơi bay màu tí xíu. Thì vì cái vitamin B1 này á, thì nó rất là dễ bị phân hủy với cái ánh sáng mặt trời. Và đặc biệt nữa là nó không phải là cái chất dinh dưỡng mà nó là cái chất xúc tác để giúp cây lan của chúng ta nó hấp thụ những cái chất dinh dưỡng nhanh hơn và giúp cho cây lan của chúng ta phát triển, hấp thụ nhiều chất dinh dưỡng và nhanh và phát triển với tốc độ nhanh nhất có thể. Vậy thì với cái sự dễ bị phân hủy, do cái đặc tính là dễ bị phân hủy dưới cái ánh sáng mặt trời, thì chúng ta tưới nó như thế nào để giúp cây lan của chúng ta hấp thụ tốt nhất được cái vitamin B1 này, và cũng như cái cách pha cái vitamin B1 này với những cái chất dinh dưỡng khác cho cây lan, những cái phân phối khác cho cây lan như thế nào là hợp lý. Tại vì cái B1 này nó kén lắm các bạn, nó kén pha với nhiều cái phân diêm khác. Có một số loại thì nó thích hợp nhưng mà rất là nhiều cái loại nó không thích hợp, pha vào thì nó không có tác dụng. Thì với cái mục đích là giúp cho cây lan của chúng ta nó hấp thụ tốt nhất cái vitamin B1 này, thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem chi tiết cái video cái cách tưới của cái vitamin B1 này và cách pha của cái B1 chung với cái phân NPK, từng cái nồng độ nha các bạn, từng cái nồng độ cho từng cái giai đoạn phát triển của cây lan. Cái cây nhỏ thì chúng ta sẽ pha với cái NPK với tỷ lệ khác, với cái hàm lượng khác, và trưởng thành và cây đang chuẩn bị ra hoa thì chúng ta sẽ có những cái hàm lượng khác nhau nha các bạn. Trước tiên thì mình chia sẻ cái thời điểm mà tốt nhất để tưới cái vitamin B1 này cho cây lan đi ha, để mà nó không có bị phân hủy với cái ánh sáng mặt trời á. Thì những cái cây lan thì mấy bạn cũng biết rồi, đặc biệt là hồ điệp, thì chúng ta tốt nhất là chúng ta sẽ chỉ nên tưới vào buổi sáng, không nên tưới vào buổi chiều. Vào buổi sáng là tầm 8 giờ mấy 9 giờ thì đã có ánh nắng mặt trời rồi. Nhưng mà nếu mà bữa nào mà mấy bạn pha vitamin B1 này á, thì mấy bạn nên tưới nó sớm hơn một tí xíu, khoảng 6 giờ, từ lúc 6 giờ đến 7 giờ, lúc mà mặt trời chưa lên đó các bạn. Thì khoảng 8 giờ mặt trời lên thì lúc đó chúng ta đã tưới được 1 tiếng đến 2 tiếng, thì sẽ giúp cho cái cây của chúng ta hấp thụ được tốt hơn cái chất vitamin B1. Thì với cái hàm lượng pha như thế nào theo như nhà khuyến cáo, tại vì mấy bạn mà pha với hàm lượng nhiều quá thì nó cũng không tốt cho cây lan của chúng ta, ít quá thì sẽ làm cho cây lan của chúng ta nó cũng không đủ cái chất. Thì với một bình 2 lít như thế này thì chúng ta sẽ pha với cái hàm lượng tối ưu nhất là 40 ml B1, 20 ml cho 1 lít nước ha. Thì trước khi mấy bạn pha, những bạn nhớ lắc đều lên nha bạn. Cái này hồi nãy mình lắc rồi ha. Một cái nắp này là nó sẽ được khoảng 20 lít nha bạn. Một nắp lưng rồi nó được khoảng 20 lít. Nắp lưng như thế này là được khoảng 20 lít ha. Thì nếu mà có cái bơm tim thì các bạn rút ra với cái thì nó sẽ chính xác hơn. Còn cái này chúng ta dùng cái nắp để đông thì nó chỉ tương đối thôi. Một nắp tương đương với 20 lít hơn tí xíu các bạn. Một nắp lưng đó nha các bạn. Thì sẵn mình nói luôn cái cách pha nó chung với cái NPK đi ha. Trong những cái giai đoạn mà cây đang phân mầm đó bạn, những cái cây con đó, thì chúng ta nên pha với cái NPK đầu trâu này đó bạn. Nhưng mà cái hàm lượng này là không phải nha. Trong giai đoạn mà cây con á, thì chúng ta nên pha với cái NPK này với cái hàm lượng là cái chỉ số dưới đây nữa bạn, là 30 10 10. Cái này là mình lấy ví dụ thôi chứ không phải là với cái hàm lượng này nha. Pha với hàm lượng là 30 10 10 1 gram
1 đến 2 gram này cho 2 lít nước cùng với 40 lít B1 để chúng ta phun và tưới lên những cây lan đang trong giai đoạn phân mầm, giai đoạn nhỏ đó mấy bạn. Còn đối với những cây lan đang trong giai đoạn phát triển giống như những cây này của mình á, thì chúng ta sẽ pha với cái hàm lượng lân NPK là 20 điều, 20 20 20 đó các bạn. Thì cũng với cái hàm lượng y như vậy luôn ha, 2 gram cho 1 lít nước. Và những cái lan mà hồ điệp mà đang trong giai đoạn mà chuẩn bị ra hoa đó là, thì chúng ta sẽ thay đổi cái hàm lượng của cái NPK này các bạn. Chúng ta sẽ tăng cái kali lên. Chúng ta sẽ mua cái đạm này nè với cái hàm lượng là 60 30 30, tăng cái hàm lượng kali lên để nó kích thích nảy mầm hoa. Thì cũng với cái liều lượng giống y như đều nhau hết, nhưng mà cái liều lượng ở phía trong nè, liều lượng lân và kali này nè, nó có thay đổi tí xíu cho từng cái giai đoạn phát triển của cái cây lan. Thì cách tưới như thế nào? Trước khi mà mấy bạn phun B1 á, thì tốt nhất là mấy bạn nên phun nước trước ở đều hết giá thể và lá trước cho mình khoảng 30 phút để cho những cái lông hút ở mặt dưới của cái lan này nè nó sẽ nở ra và nó sẽ hấp thụ được nhanh nhất cái chất vitamin B1 cũng như cái chất lân mà chúng ta tưới. Cái này thì mình đã pha B1 vô đây rồi, thì mấy bạn lắc đều lên nha. Thì giờ tưới thì mấy bạn có hai cách tưới, một là mình phun nước trước rồi khoảng 30 phút sau mình sẽ phun B1 lên, phun đều ướt hết mặt dưới mặt trên của cây lan, ướt đều hết giá thể, và đặc biệt là phun ở phía dưới này nữa nha các bạn. Ở phía dưới những cái rễ dưới đây nè, đó chúng ta cứ phun đều ướt hết. Các bạn lưu ý là phải tưới nước trước, tốt nhất là nên tưới nước trước 30 phút rồi mình mới phun cái B1 này lên, nó mới hấp thụ được nhanh nhất nha các bạn. Và lưu ý là tốt nhất là nên tưới vào sáng sớm lúc khoảng 6 giờ để mà lúc mà chưa có ánh nắng mặt trời ha. Đó là một cách tưới thứ nhất. Còn cách tưới thứ hai để mà tăng cái tỷ lệ hấp thụ của cái B1 này á, thì chúng ta có thể ngâm nguyên cái chậu lan vào trong cái dung dịch B1 luôn cũng được. Ngâm cho mình khoảng 5 phút thôi. Thì cũng với cái hàm lượng pha giống y như vậy, thì chúng ta sẽ cho vào một cái ao nhỏ để mà chúng ta ngâm nguyên cái chậu lan của chúng ta vào. Mấy bạn nên cho nó cao cao chút xíu, vừa ngập tới cái gốc luôn đó các bạn. Do cái ao này của mình nó hơi to tí xíu ha, nên nó chưa có ngập tới cái gốc. Mấy bạn nên cho nó cao cao lên tí xíu nữa thì nó sẽ tốt hơn ha. Thì mình sẽ ngâm mấy cây lan, chúng ta ngâm tốt nhất trong 5 phút thôi nha các bạn. Đồng thời lúc đó thì chúng ta sẽ xịt lên cái lượng vitamin B1 còn lại á, chúng ta sẽ xịt đều lên cái lá này và những cái rễ ở trên không, những cái rễ ở trên không như thế này, những cái rễ mà nó không có nằm ở dưới cái nước á, thì chúng ta sẽ xịt đều lên hết ha. Mấy bạn cứ phun đều mặt trên và mặt dưới của cây lan của chúng ta và những cái rễ nằm phía trên không, và ngâm chậu lan này trong vòng khoảng 5 phút thôi nha các bạn, đừng ngâm lâu quá nha, cho nó thấm đều ướt hết cái giá thể, sẽ giúp những cái lông hút, những cái rễ lan, những cái lông hút trên rễ lan nó sẽ chuyển sang hết màu xanh và hấp thụ được tối đa cái chất dinh dưỡng và cũng như cái chất B1. Thì đương nhiên là với cái mình trồng ít thì mình có thể ngâm như thế này được, còn trồng nhiều thì mình đâu thể nào ngâm hết được như thế này đâu. Thì mấy bạn cứ pha ra, mấy bạn tưới bình thường thôi, tưới phun nước trước và phun B1 sau. Còn mình trồng ít thì mình có thời gian thì mình sẽ ngâm như thế này, nó sẽ tiết kiệm được cái lượng vitamin B1, nó không làm cho cái mình tưới nó không có thoát ra ngoài á, thì lúc đó mình sẽ tiết kiệm được
cái lượng phân bón của chúng ta. Và đồng thời với cái cách này nó cũng sẽ giúp rửa sạch những cái chất dinh dưỡng mà dư thừa trong cái giá thể đó các bạn, nó cũng sẽ rửa trôi đi hết ha, rất tốt cho cây lan. Cái này là mình làm video chia sẻ thôi, chứ mấy bạn nên ngâm khoảng 5 phút nha bạn. Sau khi mà chúng ta ngâm được khoảng 5 phút, khoảng chừng thôi, không cần phải chính xác đâu các bạn, thì chúng ta sẽ đem lên treo lại cái vị trí cũ. Hoặc là không ngâm thì các bạn cũng có thể tưới bình thường như vậy cũng được, nhưng mà nhớ là tưới sáng sớm cho mình thôi, tránh ánh nắng trực tiếp, tránh ánh nắng mà khi mà trời lên đó bạn, nó sẽ làm phân hóa cái B1 của chúng ta, không có còn tác dụng nữa ha. Cuộc sống thật mình cũng xin kết thúc video đây luôn nha các bạn. Hôm nay cũng công việc cũng bận, nhưng mà cũng dành ra tí xíu chia sẻ cái kinh nghiệm chăm sóc cây lan, cũng như cái cách mà tưới vitamin B1 như thế nào là tốt nhất cho để cho mấy bạn chưa có cái kinh nghiệm tham khảo ha. Rồi mình xin kết thúc video đây ha. Nếu bạn thấy hay và hợp lý thì hãy cho mình xin một like nha bạn. Hẹn gặp lại mấy bạn trong những video lần sau.